Bây giờ bản thân mình đang tự cảm thấy hài lòng với cái cuộc sống này thôi, chứ còn về em muốn là được cả xã hội này, cả cái thế giới này công nhận là mình là có người chuyển giới, hay là mình có những cái đặc quyền của mình ấy, có nghĩa là mình được thoải mái tự do, ví dụ cái kết hôn hay là bình thường, hay là tham gia nghĩa vụ quân sự thoải mái như thế. Tại vì em nghĩ thường đa số giới trẻ và LGBT nói riêng ấy, họ sẽ nghĩ là khi mình yêu nhau rồi thì mình không cần phải đám cưới, và mình không cần phải danh phận, là mình cũng không cần một cái gì nó rườm rà, nó chỉ cần hai người biết với nhau là đủ rồi. Nhưng mà hai người biết với nhau đối với em nó chưa đủ, nó còn về yếu tố pháp luật và yếu tố gia đình nữa. Ví dụ anh Linh nói là thôi bây giờ mình có thể ra bãi biển mình làm đám cưới chẳng hạn. Em nói chẳng có cái bãi biển nào làm chứng cho mình được hết. Tại vì cơ bản mỗi người đều có nguồn gốc và dòng họ riêng, nên dù cỡ nào thì mình cũng phải có một cái lễ nghi. Đó về cái thứ nhất. Cái thứ hai là một cái hợp lý hóa mối quan hệ. Còn nó không, cái điều cơ bản nhất đó là kinh tế thôi. Nói chung là kinh tế thôi. Khi mà không rành mặt về kinh tế thì mọi thứ nó sẽ bị bẻ gãy rất nhanh. Hai người lấy nhau, giờ một người vô bệnh viện cần gấp, phải có người kia ký giấy, mà người kia trên giấy tờ không phải là cái gì hết. Với người này thì phải đợi gọi ba mẹ, gọi người nhà lên, thì lúc đó mình tạch rồi. Với lại vấn đề con cái nữa, trên giấy tờ đứa con nó không phải của mình, rồi nó đi học mà người ta nói nó không có ba, có vấn đề gì đó mà mình cần phải đứng ra làm phụ huynh thì mình không được quyền. Một cái việc chỉ là công nhận mình là người chuyển giới và xác minh là chuyển giới nam, thì cái giấy tờ liên quan tới mình nó được thay đổi, thì những cái mà lý do để em quyết định là chuyển giới nó được giải quyết hết luôn. Thứ nhất là cái người bạn mà ở với em không còn bị phân vân vì em nữa. Cái thứ hai nữa, em và người bạn đó có thể cùng nhau đi về nhà của ba mẹ bạn nói là tụi con muốn đám cưới, không một lời dị nghị của gia đình, tất cả mọi người đều vui vẻ luôn. Bởi vì thực chất bản chất em và bạn đó sống với nhau vui vẻ hạnh phúc rồi, có trách nhiệm với nhau rồi, giờ chỉ cái việc là kết hôn thôi. Thì nếu như bây giờ người ta có thể dị nghị, hiện tại đó là dị nghị về giới tính em, thì cái việc mà mình được giải quyết qua luật thì cái dị nghị cuối cùng đó nó bị bỏ đi luôn, là tụi em trọn vẹn luôn. Cái nữa, ba mẹ em cũng thoải mái luôn. Bản thân em thì không nói rồi nhé, thì những cái lý do mà em đề ra ban đầu nó được giải quyết hết. Con cái em sau này khi đi học cũng được giải quyết luôn. Ủa đây ba tao hay đây là ba tao mà. Ủa nhưng mà ba mày tên gái. Ủa ba mày sao lại đứng ở chỗ là mẹ mày? Vậy rốt cuộc đời mày là sao? Cái số phận mày là như thế nào? Rốt cuộc mày là con của ai và ba mẹ mày sao nó rắc rối vậy? Thì cái vấn đề đó được giải quyết luôn. Khi mà không có cái luật đấy nó không thông qua, nó không sớm cho bọn em ấy, hoàn toàn trên cái mặt giấy tờ là bọn em là như thế, xong ngoại hình khác thì mọi người cứ hỏi rất là nhiều, và xong em lại giải thích, cứ muốn làm giải thích như thế thì chắc là trên mặt không biết là giải thích đến bao giờ mới chấm dứt cái cuộc giải thích ấy. Đấy. Thì em rất là mong nó thông qua sớm để em có thể kiểu hợp pháp hóa giấy tờ của em. Thứ hai là ví dụ như kiểu Việt Nam thì có chấp nhận kết hôn đồng giới đâu, đúng không? Làm gì có nữ với nữ, nam với nam lấy nhau. Thì có rất nhiều bạn là phải sang Mỹ chẳng hạn, cũng có một số đôi thành công rồi. Em thấy là có bạn Bi Bảo chẳng hạn. Đấy, thì cũng kết hôn được. Nhưng mà ví dụ những người như bọn em thì bây giờ ví dụ sau này muốn lấy ai đấy thì lấy kiểu gì? Chẳng nhẽ là cứ kiểu nói chung là không được hưởng quyền lợi như người ta ấy. Kiểu nói chung nó cũng kiểu không có giấy tờ gì công nhận, mà nó chỉ là kiểu tạm bợ ấy. Giấy tờ của người chuyển giới mà được thông qua, được thừa nhận ấy, thì cái hôn nhân của cái hôn nhân của tụi em nó sẽ được bảo vệ. Ví dụ như bây giờ đi thì ở Việt Nam mình thì cơ bản là khi em còn giữ giấy tờ là nữ thì mối quan hệ của tụi em, cái cuộc hôn nhân đó cũng không được thừa nhận.
Tại vì Việt Nam chưa cho phép hôn nhân cùng giới, nhưng không cấm. Nhưng mà có nghĩa là khi em là nữ, bạn đó là nữ, mà một trong hai người buộc phải phẫu thuật thì không có ai là người thân đứng ra để bảo đảm. Rồi ví dụ như bây giờ em với bạn đó muốn kết hôn hay kiểu một cặp đôi dị tính đi nữa, em là nam, bạn đó là nữ, thì cũng không được, tại vì giấy tờ của em nó vẫn còn kẹt lại là nữ. Thì bây giờ cái điều em mong, và cái việc mà đó là bên cạnh cái việc hôn nhân đi, thì cái việc mà cái giấy tờ của em nó được là nam thì nó sẽ có được những cái quyền nó đi theo cá nhân của em nữa. Ví dụ như về những cái chính sách, những cái chế độ về lương, chế độ về nghỉ hưu, rồi những cái trong cuộc sống vân vân, thì em nghĩ là nó sẽ được bảo vệ và nó sẽ được đảm bảo hơn. Cũng giống như là cái việc hôn nhân của tụi em, nếu mà sau này tụi em có kết hôn đi nữa thì nó cũng sẽ, em vẫn cảm giác nó sẽ dễ dàng mà được thừa nhận hơn là một cặp đôi mà cùng giới. Tại vì bây giờ cô thấy Hương Giang này, rồi là Hoa hậu Hương Giang đấy, rồi với cả cộng đồng LGBT này thì cũng có ở nhiều nơi, nhiều chỗ, và tổ chức các hội thảo rồi các thứ lan rộng các nhiều tỉnh thành đấy. Thì là cô nghĩ bây giờ nói chung là ai, ngày xưa thì đúng là cô chẳng biết gì mà nhiều người cũng chẳng biết gì, nhưng mà bây giờ thì nhiều người biết rồi. Thì cho nên là cô cũng rất là hy vọng là cái luật là sẽ nhanh chóng mà để được ban hành, thì để coi như là cái nguyện vọng của các em thì nó sớm được, coi như là ước mơ của các em sớm thành sự thật. Niềm làm mẹ chồng là niềm khát khao mong mỏi của những bậc phụ huynh. Mọi người cứ bảo là thế con cháu nó bao nhiêu tuổi rồi, bảo là cháu 30. Thế cứ phải nói là bây giờ các cháu nó xây dựng muộn. Nó xây dựng muộn. Nhiều người cứ khoe bảo em bây giờ đã cháu nội cháu ngoại mấy cháu rồi. Mình chỉ bảo là thôi bây giờ các cháu nó còn phải công tác học tập, mới cả còn phấn đấu. Ngay cả cái việc mà đơn giản nhất là về sức khỏe cũng không được. Tại vì sao? Tại vì như Nhi bây giờ, Nhi can thiệp hormone là Nhi sử dụng chui, sử dụng lậu, mà mặc dù Nhi biết là Nhi đủ khả năng để mà Nhi chi trả số tiền nếu như mà các cơ sở y tế người ta chấp nhận điều trị, hoặc là bệnh viện thẩm mỹ, nhưng mà hoàn toàn nó không có luật và nó không có đúng theo cái quy định của nhà nước, cho nên là ai đâu dám làm. Và Nhi làm cái này là rõ ràng là Nhi làm chui, làm lén, và mọi rủi ro, mọi thiệt hại là tự chịu. Cho nên là em phải đi học. Tại vì em nghĩ là bây giờ mình bỏ công ra mình học, mình về mình làm, cứu được người nào hay người đó. Tại vì cái hormone bây giờ là chích bắp, các bạn cứ thấy mông lụi vô chích lại, lụi vô chích lại. Nhiều khi bữa nào hơn nó không sao, còn xui xui nó lát xê á, nó chai cứng lại rất là đau. Mà em chưa bị, mà có vài bạn bị rồi. Cái cách chữa nó là đổ nước nóng vô cái chai rượu, cái mình quấn khăn cứ chườm suốt vậy đó cho nó tan thuốc ra. Tại vì thuốc nó bị động lại. Hormone nó là một dạng thuốc lỏng nhưng mà là chất lỏng cứng, chất lỏng cô đặc, chích vào nó nhức lắm. Mà phải chích đó theo như cái kinh nghiệm mà em biết á. Tại vì em chưa có đi học hoàn toàn, cho nên là chưa có biết được là bao nhiêu cm, bao nhiêu mm nằm ở vùng hông. Tại vì học cái đó thì là học chuyên sâu vô nó sẽ có. Còn bây giờ em mới đang học lý thuyết. Còn như mấy bạn đó là cứ lụi hết cây kim bơm thuốc, cứ cây kim nhiều đâm hết vô bơm thuốc, đâm càng sâu thì nó mới không phát xê. Để thuốc cạn quá nằm ngoài da thì nó mới phát xê. Sự công trình của em năm là cái nó quá dài và nhiều công đoạn. Trước tiên là ở về tài liệu nghiên cứu. Đấy, để muốn, như em nói là để muốn được người khác giúp đỡ thì mình phải chia sẻ và cởi mở, thì người ta mới biết để mà giúp. Bên đầu tiên về khâu tìm tài liệu
thì muốn người ta giúp đỡ mình thì em lại buộc phải nói ra mục đích thật của mình để lấy tài liệu đó. Và nói ra mục đích thật của mình thì sự nó cũng khó, bởi vì các thầy cô thì chủ yếu là người lớn tuổi mà ở ngoài giới, họ có thể họ không hiểu được, họ không hiểu, thậm chí một số người có thể rất là khắt khe và họ có định kiến, nên là đó là một cái khó khăn. Nếu mà luật thông qua thì họ sẽ có cái nhìn nó khách quan hơn và thiện cảm hơn đối với LGBT, thì họ sẽ cởi mở và họ sẽ hiểu em hơn và giúp đỡ em. Trước tiên là về mặt chuyên môn, về tài liệu, về những ý kiến chuyên môn, thì các thầy cô, nếu mà khi luật thông qua thì các thầy cô mà vì họ làm khoa học nên là họ cũng rất là khách quan, những cái gì đúng thì họ sẽ công nhận. Nếu mà luật thông qua thì họ sẽ giúp đỡ em được nhiều hơn. Đó là về tài liệu, về chuyên môn. Còn giả sử mà có phương pháp đó nó có khả thi chăng nữa thì sau đó là sẽ đến giai đoạn thử nghiệm lâm sàng, thử nghiệm trên tình nguyện viên. Thì và đến lúc này là buộc phải pháp luật thì buộc phải thông qua về phẫu thuật cho người chuyển giới thì em mới có thể làm được đến dẫn khâu đó. Trẻ con ở bên Úc là được giáo dục giới tính ngay từ cấp 1. Từ lúc lớp 3 là bắt đầu được giáo dục giới tính. Chứ không phải như là ở Việt Nam mới bắt đầu lên cấp 2 mà thậm chí là tới ngày cuối cùng còn bị hủy bỏ như là trường hợp của em. Mà giáo dục giới tính thì không phải là chỉ là 1 ngày 2 ngày mà cứ hàng tháng đều luôn, có 2 ngày cố định hàng tháng. Và cứ theo cấp độ tăng dần, ví dụ như là tháng này là học về cơ quan sinh dục của nữ và tháng sau cơ quan sinh dục của nam. Rồi bắt đầu là các mối quan hệ xảy ra khi mà bắt đầu dậy thì ra sao, rồi qua tới những năm sau đó là dạy về LGBT, rồi phân biệt. Rồi nếu như mà biết là mình thuộc về LGBT thì phải bắt đầu cái bước đi mà thay đổi cuộc đời họ như thế nào, giống như là phải tìm bác sĩ tâm lý trước hay là phải tìm ai trước để nói chuyện trước. Rồi thậm chí là sau khi lên đại học là sẽ có những người họ làm free hoàn toàn, họ hỗ trợ là cách để come out với gia đình ra sao để mà gia đình đừng có sốc, hay là cách để mà nói với vợ hoặc chồng của mình là thuộc dạng như vậy. Bây giờ có cải thiện cỡ nào nó cũng là như vậy, ngoài trừ theo cái ý kiến của các thi đó, ngoài trừ là dạy từ bây giờ cái lớp này hết, phải không? Cái lớp sau này nè, mấy đứa con nít sau này nè, nhiều khi mấy đứa nít nghe lời cha mẹ nó ra EBD kìa, tại vì nó đâu có được học đâu. Nhưng mà bây giờ mình đem vô sinh viên thì chuyện bình thường rồi. Tại vì sinh viên có những trong cộng đồng LGBT mình đưa vô sinh viên rất là nhiều. Tôi từng đi nói chuyện trong sinh viên mà. Nhưng thật sự tôi lớp này thành phần tiểu học á, đưa vô thành phần tiểu học để dạy cho cái đầu nó, tư tưởng của nó vô khuôn vô nếp hết với là người chuyển giới. Con là nam, con có thể yêu người chuyển giới, và lớn lên nó có thể nó yêu được người chuyển giới và nó không bị kỳ thị, hiểu không? Chứ bây giờ mày đưa vô con là nam, con phải yêu con gái, con không yêu người trai nha, con không yêu người chuyển giới nha, thì nó mãi mãi cuộc đời nó vẫn nuôi mộng lớn lên là nuôi ở với một người gái, và nó sẽ không chung thủy với là người chuyển giới của mình được.